Đó, bây giờ thả hàng xuống này. Đó. 刚才给您的是去年的消息，今年应该有更多的区域可以运营无人驾驶汽车。 Và đây là cái món quà của mình đây. Món hàng của mình đây. Đó. Xem này, ok. Đây, bạn nữ này rất là xinh xắn này. Rất nhiều tổng tài ở đây đi làm bằng trực thăng. Đây là một cái đặc điểm khi mà Linh đi đến nhiều địa điểm, những nơi tại Trung Quốc thì mình mới nhận ra điều này. Đó. Trong lúc ngồi đây ăn thì Linh cũng muốn kể một câu chuyện liên quan đến cái người bạn lúc nãy đã giúp đỡ Linh mua hàng bằng máy bay không người lái. Trung Quốc luôn chào đón những người bạn tốt, cảm ơn bạn. Đó, đây là cái phần gọi là dịch. Khi mà anh ấy nói ra thì nó dịch ra như thế này. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Những ngày hôm nay thì tình hình mưa lũ kéo dài gây nên cái tình trạng là lũ lụt tại rất là nhiều những cái tỉnh thành thuộc miền Trung và miền Bắc nước ta. Và tại Thâm Quyến thì Linh cũng chỉ có thể là gửi một cái lời chúc bình an đến bà con, đến mọi người. Và hy vọng rằng là cái đợt mưa lớn này và tình hình mưa lũ này thì sẽ không có quá là nhiều ảnh hưởng đến đời sống của mọi người nữa. Và hy vọng là những ngày tồi tệ này thì sớm đi qua. Và hiện tại thì Linh đang có mặt tại thành phố Thâm Quyến của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Thành phố này thì nổi tiếng là từ một làng chài và biến thành thủ phủ công nghệ. Vậy thì ngay bây giờ đây, Linh sẽ dẫn quý vị khán giả chúng ta đến và khám phá những gì mà liên quan đến công nghệ đặc sắc của thành phố này. Bây giờ thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng di chuyển theo Linh ạ. Linh đang ở gần với một địa điểm có tên là Công viên Tài năng thuộc quận Nam Sơn của thành phố Thâm Quyến. Và cái khu vực con đường dẫn vào công viên này thì thấy một số những bạn trẻ họ đang chụp hình. Đó, họ chụp hình với Luôn Vui Tươi, một thương hiệu thời trang gọi là cực kỳ sang trọng và đắt tiền. Các bạn này thì rất là chuyên nghiệp rồi. Họ wow. Đây là những người chụp hình chuyên nghiệp. Đó. Còn mình thì nghiệp dư thôi. Mình sẽ đi vào bên trong đó để ngắm nghía và trải nghiệm những gì mà liên quan đến công nghệ của thành phố này. Đây, bạn nữ này rất là xinh xắn này. Hóa ra là ở đây là một cái nơi tập trung rất là nhiều bạn trẻ. Ở góc nào thì cũng thấy các bạn ấy cầm máy ảnh và cầm gimbal đó để quay, để chụp. Rất là chuyên nghiệp luôn. Có lẽ đây là những người họ đang tập sử dụng máy ảnh thì đúng hơn. Đây này, đúng rồi. Có lẽ đây là một cái địa điểm mà các bạn ấy tập sử dụng máy ảnh. Có mẫu này. Đó, có mẫu và đấy, có mấy người cầm máy ảnh. Những người này thì đang tập sử dụng, có thể là để trong một cái khóa học nào đó về chụp ảnh, về quay phim chẳng hạn. Wow. Tòa nhà quá là đẹp. Thật là không ngờ là cái khu vực này nó đông vui như vậy và hầu hết toàn người trẻ, ăn mặc lại còn rất là đẹp nữa. Ở cả cái khu vực này thì Linh thấy toàn là những cái thương hiệu về thời trang rất là nổi tiếng thôi. Ví dụ như là kia là Hermes này, đó, bên này là Dior này, là Luôn Vui Tươi này. Rồi thì ở bên này nữa. Đó, toàn là những thương hiệu đắt tiền thôi. Đúng là ở đây họ đang tập để chụp hình mẫu thật, chụp hình mẫu, tập quay phim. Linh sẽ đi theo hướng này. Có lẽ hướng này thì sẽ dẫn ra công viên. Ở xa xa kia thì Linh đã thấy bãi cỏ rồi. Đây vẫn chưa phải là công viên đâu mọi người ạ. Đây là một khu giống như kiểu là một cái khu trung tâm thương mại hơn. Hy vọng là mình sẽ tìm thấy những cái gì hay ho liên quan đến công nghệ tại khu vực này. Ví dụ như là trải nghiệm mua hàng bằng máy bay không người lái, hay là đi gọi taxi bằng xe không người lái chẳng hạn. Wow, chỗ này chụp hình thì sẽ rất là đẹp đây. Nó cực kỳ là trẻ trung ấy.
Đây là một cửa hàng bán những cái đồ thú bông chẳng hạn liên quan đến chim cánh cụt. Đó, cái thảm cỏ ở đây thì lại còn màu vàng nữa, trông rất là bắt mắt luôn. Đó, đi đến đây thì Linh đã thấy một cái máy bán hàng và cũng thấy vài người họ đang đứng xếp hàng để mua. Tuy nhiên là cái sản phẩm ở trong đó thì Linh cũng không rõ nó là gì luôn. Đó. Mình thì mình nghĩ rằng là mình cũng có thể mua. Tuy nhiên là mình không biết là cái đó dùng để làm gì. Thấy có hình con chim ở trên đó nhưng mà không biết là gì luôn. Linh hiểu rồi, hóa ra đây là một trong những cái hộp quà dùng để là giống như là bốc thăm xổ số. Đó, Linh vừa hỏi xong cái anh bạn quay phim này. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng bước tiếp để đi ra cái khu vực công viên ở ngoài kia mọi người nhé. Hóa ra là xổ số, bảo sao là nhiều người xếp hàng và đứng đợi đến lượt như vậy. Đúng là ở đâu thì cũng có những người rất là thích may rủi, thì cũng giống như mình thôi. Mình cũng rất là thích những cái trò chơi như vậy. Tuy nhiên là hôm nay không phải là ngày đó. Ngày hôm nay là chúng ta sẽ đi tìm những cái gì mà liên quan đến công nghệ để trải nghiệm, để thưởng thức mọi người nhé. Nhìn những chiếc xe Xiaomi kìa, trông cứ như là những chiếc siêu xe mọi người ạ. Kìa, đó. Đẹp lắm, đây này. Mấy con Xiaomi trông quá đẹp luôn. Đây là xe để cho khách chạy thử mọi người ạ. Tại vì cái cửa hàng thì ở ngay đằng sau kia rồi. Những cái con xe này thì có giá khoảng từ 800 cho đến 1 tỷ 2. Trước đó thì Linh đã gọi là vào xem ở những cái cửa hàng ô tô trước rồi. Đó, những cái xe này thì khoảng tầm tỷ 2. Đẹp cực kỳ luôn. Trông ở bên ngoài nó cứ như là siêu xe vậy. Đây rồi, và phía công viên mà Linh nhắc tới đó chính là công viên Tài Năng, thì ngay trước mắt đây rồi. Bây giờ là 3 giờ kém 15 buổi chiều mọi người ạ. Wow, khi mà vào trong cái vị trí công viên này và nhìn ra cái hướng thành phố, thấy rất là nhiều những tòa nhà đẹp luôn. Những tòa nhà với phong cách thiết kế nó rất là độc lạ. Những cái kiến trúc thiết kế ở Trung Quốc này thì Linh thấy là có nhiều kiến trúc nó bắt mắt lắm, nó độc lạ. Đôi khi thì nó rất là hiện đại, mà đôi khi thì nó lại cũng rất là truyền thống. Họ luôn biết kết hợp giữa truyền thống và hiện đại để tôn vinh những cái vẻ đẹp của truyền thống, cũng như là để hướng tới một cái sự phát triển ở tương lai. Bây giờ còn quá là sớm, thời tiết thì vẫn đang khá là nắng như này, cho nên là công viên nó trở nên là vắng vẻ. Còn vào buổi chiều tối thì chắc chắn là những cái khu vực mà nhiều cây xanh cũng như là có hồ nước như thế này thì chắc chắn sẽ tập trung rất là đông người. Cho quý vị khán giả xem này, đây là một nơi để có thể lấy nước này trong công viên. Và nước này là nước để uống mọi người nhé, nước để uống để rửa mặt cơ. Đó, chứ không phải là nước để làm gì khác đâu, nước này có thể để uống. Drink water, đó, nước sạch đấy. Tại thành phố Thâm Quyến ấy, thì không phải là một thành phố về du lịch đâu, nhưng mà họ có rất là nhiều công viên ở trong khu vực trung tâm thành phố này. Đó, đi một đoạn đường là chúng ta sẽ thấy một công viên. Rất nhiều luôn ấy. Đấy, đây là một góc nhìn của cái công viên này. Buổi tối thì chắc chắn là khi mà những ánh đèn của những cái tòa nhà kia bật lên ấy thì sẽ trở nên rất là lung linh luôn. Và thời tiết lại còn mát mẻ nữa thì quá là hợp lý để chúng ta có thể ra những cái khu vực như thế này để có thể thư giãn. Đây là một cái khu vực quảng trường rất là rộng của công viên này. Buổi tối ở những cái vị trí như vậy thì ở những cái chỗ bậc thang này thì người dân người ta sẽ ngồi ở đó. Sau đó thì kiểu gì kiểu cũng có những người mà
hát hò cái khu vực này. Đó, hát hò nhảy nhót livestream. Trông rất là nghệ thuật luôn đây. Khi mà Linh đăng những video về Trung Quốc ấy, thì có khá là nhiều những bình luận lo ngại rằng là những nhà vệ sinh công cộng của Trung Quốc thì bẩn và hết sức là đáng sợ. Đó, thì Linh cũng phải nói thật rằng là những nhà vệ sinh công cộng ở Trung Quốc họ rất là sạch mọi người ạ, cực kỳ sạch luôn. Nếu mà quý vị khán giả có đến với Trung Quốc để trải nghiệm thì mọi người mới biết là ở Trung Quốc ấy, thì những cái gì mà liên quan đến công cộng ấy, họ làm rất là tốt. Từ đi lại, những cái vấn đề liên quan đến đi lại này, đến nhà vệ sinh này. Quý vị khán giả thấy không? Có một ông chú vừa vào đây đây. Đây là một người trực tại vệ sinh này, đó, trực tại khu vực nhà vệ sinh này và lúc nào cũng trong cái tình trạng là sẵn sàng quét dọn. Đó. Đây là một trong những cái gì mà liên quan đến công nghệ ở đây này. Hai cái bốc này. Thì cái này thì Linh không rõ nhưng mà Linh đoán là một cái nơi để gọi là đồ đạc thôi. Đó, để đồ đạc thôi, những cái tủ đồ thôi. Đấy, sau khi mình quét mã thì những cái này nó sẽ mở ra và sau đó thì mình để đồ và đi chơi ở trong công viên chẳng hạn. Lúc nãy thì Linh đã bước từ tận cái hướng của bãi cỏ bên kia, có chữ Shenzhen Talent kìa. Đấy, để bước sang bên này. Ngoài kia có một cái cây cầu và xa xa những cái ngọn núi ngoài kia thì chính là Hồng Kông đấy mọi người. Kia kìa, đấy, thì chính là đất của Hồng Kông rồi. Và hình như ngoài kia Linh đã thấy rồi, đấy là một trong những cái khu vực để chúng ta có thể là mua hàng bằng máy bay không người lái. Kia kìa, cái trụ màu vàng vàng kia kìa. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau tiến vào gần hơn nhé, để Linh thử trải nghiệm xem là mua hàng bằng máy bay không người lái thì nó sẽ như thế nào. Đây rồi thưa quý vị, đây chính là một trong những trụ để chúng ta có thể là mua hàng bằng máy bay không người lái. Đó, việc của chúng ta là sẽ quét mã vào những cái mã như thế này này. Và có lẽ là hiện tại thì chỉ có những cái cửa hàng ở đây. Đó, ví dụ như là KFC chẳng hạn, hay là những cái cửa hàng McDonald's này. Đây là Chagi là trà sữa này, Moliti này cũng là trà sữa này. Đó, còn hai này thì Linh không biết là gì và đây thì Linh cũng không rõ nữa. Đó, và có lẽ là chỉ có những cái cửa hàng này thì họ hiện tại đang hợp tác với gọi là cái khu mua sắm bằng máy bay không người lái này thôi. Đó, vậy nên là chúng ta chỉ có thể là mua những cái sản phẩm mà liên quan đến những cái cửa hàng này thôi. Đó. Và ở bên này thì cũng như vậy. Bên này thì người ta hướng dẫn kỹ hơn, ví dụ như là chúng ta cũng quét mã vào đây, sau đó thì là làm theo từng bước này, đây là bước 2 này và bước 3 là chọn mã này chẳng hạn. Và bước 4, bước 5 chẳng hạn. Đó. Thì cũng rất là thú vị và có lẽ ngay bây giờ đây thì Linh sẽ trải nghiệm cái việc là mua hàng bằng máy bay không người lái này. Đó, mời quý vị khán giả là sẽ cùng Linh thử nghiệm nhé. Trong lúc mình nói chuyện thì cái này nó mở ra. Chưa ai quét gì mà tại sao nó mở ra? Hay là có một ai đó đã quét trước đó rồi? Có thể là như vậy. Có lẽ là một ai đó đã quét trước Linh. Đó, trước khi mà Linh đến. Đó. Ở đây thì thấy toàn là những cái người lớn tuổi thôi. Họ có vẻ cũng là khách du lịch từ những cái thành phố, những cái địa phương khác của Trung Quốc đến đây. Và khi mà thấy này thì họ cũng khá là bất ngờ. Bởi vì Linh nghĩ rằng là ngoài Thâm Quyến thì có lẽ là cũng chưa có thành phố nào họ áp dụng cái việc là mua hàng như thế này. Đó. Thưa quý vị, đây là một món hàng của ai đó đã đặt trước Linh này. Đó. Chắc là mấy cô chú ở đây rồi. Đó. Chắc là mấy cô chú này người ta đã đặt trước mình. Đó, một món hàng đã được đưa đến. Đó. Rất là ấn tượng luôn. Và cái drone, cái máy bay không người lái này là một cái loại máy bay nó cỡ to đấy. Và sau đó thì nó sẽ thả hàng từ cái máy bay không người lái này xuống cái khu vực này. Đó. Và nhập mã. Hình như là chưa được. Chú này nhập sai mã rồi. Lúc nãy chú đã đặt trước. Mã này thì sau khi chúng ta quét thì nó sẽ thông báo về tin nhắn ở trong ứng dụng. Đây, sau khi mà thả hàng thì chiếc máy bay này nó sẽ bay đi này. Đó.
Đây là một cái trải nghiệm hết sức là thú vị đấy. Xem có mua được không? À, được rồi thì phải. Đang chờ cái này nó mở ra. Không chịu rồi. Đó, cái món hàng đã mở ra rồi. Đấy, thật là đáng tiếc khi mà mình đi một mình và lát nữa mua hàng thì không ai quay cho Linh ngoài việc là tự quay. Đó, thì món hàng sẽ ở trong cái hộp này thôi. Đó, thưa quý vị, bây giờ thì Linh sẽ trải nghiệm bằng việc là mua hàng bằng máy bay không người lái tại đây. Đó, đây là lần đầu tiên mà mình trải nghiệm cái dịch vụ này thôi, cho nên là cũng khá là hồi hộp. Và trước tiên thì chúng ta cần phải quét mã vào đây. Thì ở đây là sử dụng cái app Mẩy Thoán. Đây là một cái app, một cái ứng dụng cũng rất là phổ biến tại Trung Quốc. Đó, đây rồi. Sau khi mà quét xong ấy thì nó sẽ hiển thị lên một cái menu như thế này mọi người ạ. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy rất là nhiều những cái món liên quan đến đồ ăn, đồ uống, những cái đồ ăn nhanh chẳng hạn. Đây là đồ ăn này, đó, đồ uống này. KFC thì cả ăn cả uống rồi. Bên này thì có đồ uống của Chagi này chẳng hạn. Nó hay là những cái thương hiệu đồ uống khác, hình như là Linh Ly cái gì đó. Còn đây là bún phở miến gì đó mọi người ạ. Linh thấy cái bát này thì có rất là nhiều món đây. Ngoài ra thì đồ ăn nhanh, những cái món đồ ăn khác. À, đây là sushi. Đó, đây là sushi, đây là cà phê. Đó. Đây là bánh ngọt. Đấy, hay là những cái thương hiệu khác nữa cơ. Nhưng mà mình sẽ mua món ăn của KFC đi. Và mình chỉ có thể là mua được của một thương hiệu trong này thôi. Có nghĩa là mình không thể nào mà vừa mua của KFC, cũng không thể nào mà vừa mua nước của một cái cửa hàng khác được. Đó, ví dụ là như vậy. Mà mình sẽ chỉ có thể là mua ở KFC mà thôi. Linh sẽ mua cái món nào được nhỉ? Một món đồ ăn mọi người nhé. Một món đồ ăn đi. Đây, Linh sẽ chọn món này đi. Món này có giá tận 52 tệ. Nó bao gồm cả một cái bánh này, một cái khoai tây này, một cái cốc coca thì phải, và 2 cái bánh gì nữa. Đó, sau đó thì ấn thanh toán thôi. Chọn. Đây là gì nhỉ? Cứ ok đi. Đó. À đây. Tổng cộng hết tới tận là 61,7 tệ. Wow. Đúng không nhỉ? 61,7 tệ. 52 tệ là của đồ ăn rồi. Có lẽ là cái phần còn lại đây thì có lẽ là cái phí giao hàng. Rồi, nhưng mà phải chấp nhận thôi. Đó, bây giờ là chúng ta sẽ chọn cái địa chỉ. Địa chỉ thì là địa chỉ người ta có tự động không? Số điện thoại đã này. Số điện thoại của Trung Quốc của Linh là 1983011597. Và nếu như quý vị khán giả nào có muốn liên lạc với Linh bằng cái việc là sử dụng số điện thoại Trung Quốc thì mọi người hãy đây, hãy lưu tên Linh vào nhá. Còn đây là có lẽ là tên, không biết có phải tên người không nữa. Đây là địa chỉ rồi. Đó, để Linh xem đây là gì. Nhập địa chỉ chi tiết. Địa chỉ chi tiết của mình thì có lẽ chính là cái này luôn. Đấy, nó lưu tại đây luôn. Còn gì không nhở? Đây là tên của người nhận hàng này. Rồi mình sẽ lưu là Hoàng Lính đi. Hoàng Lính là Vương Linh. Đó, thưa quý vị khán giả, là mình không thể nào mà thanh toán được. Có lẽ là do một cái vấn đề nào đó về cái app của Linh chưa xác thực, cho nên là Linh đã nhờ đến anh bạn Trung Quốc này. Đó, một người đi ngang qua thôi. Đó, bây giờ thì anh đang thao tác những cái thao tác ở trên máy của bạn ấy. Sau đó thì mình sẽ chuyển tiền cho bạn ấy thôi. Đó. Và sau đó thì chúng ta sẽ thấy cái máy bay từ trên trời bay xuống đây sau khoảng một thời gian nào đó. Hào là OK，我给你钱了。
微信 OK， OK， 谢谢你。 you're welcome。多少？ bao nhiêu? 14 RMB。Yes。 OK。 Oh, 40. Okay. Let me check. Okay. It is okay. Okay, 谢谢。ôi, 谢谢。 No. It's okay. You can just. Yes. Yes. Ôi, 4 nên từ từ.等我。谢谢你。感谢。感谢你. Đó thì Linh, bạn vừa đặt thanh toán cho mình rồi và bây giờ thì chúng ta sẽ chờ máy bay đến thôi. Đó. Xe. Ok. And I can help you to 输入那个电话号码 the phone number. À. Yes. 我有电话号码. 是我的 is mine. Ok. Đó, xong đó, khi mà hàng hóa chuẩn bị đến thì có lẽ là sẽ có một cái cuộc điện thoại từ những cái người bán hàng gọi điện vào cái số điện thoại của mình đã đăng ký ở trên này. Đó. Bây giờ thì chúng ta sẽ chờ thôi. Tour xảo phân. Let me check. Đây. Ủa cái gì? Okay. Đó, thưa quý vị khán giả là sau khi mà đặt hàng ấy, thì đây là cái chỗ mà đó, đây là máy của bạn ấy thì là nó hẹn giờ là 17 giờ 21 cho đến 17 giờ 31 thì đơn hàng sẽ được giao này. Đó thì bây giờ là 16 giờ 59 mọi người nhé. Đó có nghĩa là khoảng 20 đến 30 phút thôi. Và chúng ta có thể xem hàng hóa đây, nó dựa trên cái bản đồ này và chúng ta còn có thể xem real time được là hàng hóa nó đang bay từ đâu đến đâu rồi. Đó, bây giờ thì hàng hóa vẫn đang ở đây, họ vẫn đang làm. Và lát nữa thôi thì khi mà cái máy bay nó bắt đầu cất cánh chở hàng đi thì nó sẽ đi theo cái lộ trình này và đến cái vị trí của mình đang ở đây. Đó, khá là thú vị và mình không thể nào mà tự thao tác mua hàng được. Có lẽ là cái app của Linh chưa xác thực ở cái mục nào đó, vậy nên là không thể đặt được, không thể thanh toán được. Đó. Đó, ok, xe nhị. Đó, bây giờ thì lại đến một lượt là một anh Tây khác. Anh ấy đang cũng muốn trải nghiệm và cũng do bạn hướng dẫn luôn. Bạn này cũng chỉ là một cái người đang đi qua đường tại đây thôi và Linh thấy bạn ấy cho nên là mình đã nhờ bạn ấy hướng dẫn. Chúng ta sẽ chờ thêm một chút nữa. Linh đã mua một cái món đồ ăn của KFC, trong đó thì có là nước ngọt Coca này, có bánh hamburger và có khoai tây và hình như là có thêm một cái món gì đó khác nữa. Đó, mình muốn trải nghiệm thôi cho nên là mình mua thôi, chứ còn vừa ăn KFC vào buổi trưa xong. Bây giờ thì chúng ta sẽ chờ thêm một lúc nữa mọi người nhé. Đó, ở trên kia thì xa kìa. Quý vị khán giả có thấy cái trực thăng vừa đỗ trên kia không? Ở đây thì những cái tổng tài, rất nhiều tổng tài ở đây đi làm bằng trực thăng. Đó là sự thật mọi người ạ. Kia là tòa nhà của Lenovo. Đó, có thể đó chính là trụ sở chính của Lenovo rồi. Đó, chiếc trực thăng thì vừa đỗ ở đó rồi. Đó. Ở Trung Quốc thì các bạn ấy nói tiếng Anh rất là tốt đấy. Những cái bạn ở Quảng Đông này thì Linh đã tiếp xúc với khá là nhiều bạn, những người thanh niên, những người bán hàng, kể cả là những cái cửa hàng rất là bé thôi nhưng mà họ nói tiếng Anh rất là tốt luôn. Bây giờ thì chúng ta chờ máy bay đến thôi, nhưng mà có lẽ là phải khoảng 20-30 phút nữa theo như là nó đã hẹn giờ ở trên đó mọi người ạ. Đó. Đây là máy bay trực thăng của tổng tài này. Nó vừa từ tòa nhà Lenovo để di chuyển đi. Ở Thâm Quyến thì chúng ta sẽ bắt gặp hình ảnh này rất là nhiều luôn. Đó. Họ đi làm bằng máy bay trực thăng mọi người ạ. Có lẽ đây là một ông chủ của Lenovo, bởi vì là vừa từ Lenovo và bay ra đây. Thưa quý vị, hình như là máy bay của Linh đã đến rồi kìa. Cái kìa. Đó. Nó đang bay ở trên trời kìa. Đó. Quý vị khán giả thấy không? Vẫn còn hơi cao một chút. Đó. Chúng ta sẽ chờ nó đi xuống dưới mọi người nhé. Ở đây xung quanh là những cái lùm cây, thế mà nó vẫn có thể định vị tốt để phi vào đây.
Đây này. Không biết là nó có phi xuống bên dưới kia không. À đấy, nó đã định vị rất là tốt rồi. Cái này là nó đi theo tọa độ rồi cho nên là rất chuẩn luôn, không thể lệch được. Đâu rồi? Đó. Rất là ấn tượng luôn. Đó, bây giờ thì chúng ta có lẽ là sẽ vào nhập cái mã ở trong này. Đó. Bây giờ nó đang thả hàng xuống mọi người ạ. Ồ, hóa ra là cũng có những người khác người ta đặt hàng. Vậy nên là Linh thấy có một cái món hàng cũng đang ở trên kia. Và biết đâu món hàng của mình là cái món hàng đằng sau, chứ không phải món hàng này. À, nè. Okay. Có thể đó mới là món hàng của mình, còn đây là món hàng của người khác. Đó. Đúng rồi, đây là món hàng của chị này. Đó. Còn món hàng của Linh thì kia, món hàng của Linh là ở kia kìa. Đó, 2 máy bay đồng thời một lúc luôn. Cái này vừa đi thì cái của Linh sẽ đến. Đó. Mà cũng không chắc là có phải của mình không, bởi vì là nó hẹn giờ tận sau 20 đến 30 phút nữa, mà bây giờ thì chưa đến cái thời gian đó mà đã có hàng về rồi. Đó, mới có 6 phút thôi mọi người ạ. Mới có 17 giờ 06 thôi. Có nghĩa là Linh mới đặt từ lúc nãy là thấy là 16 giờ 59 gì đó. Cũng chưa chắc là có phải hàng của mình không, hay là hàng của người khác. Có vẻ như là vẫn chưa phải là hàng của Linh đâu. Bởi vì là ấn mã số mãi mà chưa được. À. Hóa ra là của người này. Vẫn chưa phải là hàng của mình. Hai lần rồi vẫn chưa phải hàng của Linh, bởi vì là dù sao thì đúng là cũng chưa đến cái giờ nó hẹn giao hàng. Đó, chúng ta sẽ chờ tiếp thôi. Và sau khi mà ăn uống xong ấy thì chúng ta sẽ lấy cái hộp mà giao hàng ấy, đó, chúng ta sẽ để lại vào cái chỗ mà hai anh chị này đang đứng này, đó, để mà chúng ta gọi là giữ gìn cái vệ sinh môi trường. Đó. Khi mà chúng ta để vào đây thì sau đó thì sẽ có nhân viên của những cái trụ như thế này vào, có thể là vào buổi chiều, buổi tối gì đó thì họ sẽ đến thu cái hộp này đi. Đó. You can take a photo. Okay. And Ok, xin. Đó, Linh đang hỏi anh này, anh về những cái vị trí, những cái địa điểm để chúng ta có thể đi trải nghiệm cái việc là đặt xe không người lái tại Thâm Quyến. Đó, lát nữa sau khi mà Linh nhận hàng ở đây thì Linh sẽ đi trải nghiệm cái dịch vụ đó. Ok, xin. And it's last year's information. This year maybe there are more and more air can use no man car to drive, to transfer. 我可以说，你可以说中文。刚才给您的是去年的消息，今年应该有更多的区域可以运营无人驾驶汽车。谢谢你. Đó, bạn ấy nói rằng là cái tin nhắn mà bạn ấy vừa cho Linh xem ấy là thông tin từ năm ngoái rồi, và đến thời điểm hiện tại thì có lẽ là sẽ có nhiều những khu vực mà chúng ta có thể trải nghiệm xe tự lái hơn tại thành phố Thâm Quyến này của Quảng Đông, Trung Quốc. Đó, bây giờ đã là 17 giờ 11 phút rồi. Tuy nhiên là để mà đúng theo như cái giờ hẹn ở trên này là còn khoảng tầm 10 đến 20 phút nữa cơ. Đó, để mà món hàng của Linh sẽ được giao đến đây. Thật là đáng tiếc khi mà cái thông tin về WeChat của Linh thì lại bị
cái ứng dụng của Linh lại bị lỗi, cho nên là không thể nào mà kết bạn được với bạn này. Bạn ấy là một người thường thì những cái người Trung Quốc họ rất là nhiệt tình trong cái vấn đề là hỗ trợ cho du khách nước ngoài mọi người nhé. Đây là một cái đặc điểm khi mà Linh đi đến nhiều địa điểm, những nơi tại Trung Quốc thì mình mới nhận ra điều này. Đó. You can take this photo. À. Do you have? Oh, you can use WeChat. We see. Okay. Yes. And the scan is code, so you Okay. can know how to use. Yeah. Eh? Oh. We see. You Why là? WeChat account has some problem. Why? Tầng. Then you can take this. Có lẽ là món hàng của mình về rồi, cho nên là mình sẽ phải quay cái này trước đã. Bạn ấy vừa gửi cho Linh một cái địa chỉ về cái việc là trải nghiệm xe taxi không người lái đó. Nhưng mà Linh đang chờ món hàng. Đây là lần thứ 3 thì phải, chúng ta không rõ là có phải là của Linh không nữa, nhưng mà mình đoán chắc là của mình rồi. Lần này chắc đúng rồi. Cái việc trải nghiệm này thì nó cũng gây khá là tò mò với rất là nhiều người đấy. Đó, đây cũng không phải là dịch vụ có từ lâu đời đâu. Linh nghĩ rằng là nó cũng mới có trong khoảng thời gian gần đây, vậy nên là còn rất là nhiều người ta cũng tò mò giống y như mình. Đó, bây giờ thả hàng xuống này. Đó. Nó thả hàng xuống và sau đó là mình vào nhập mật khẩu được gửi về tin nhắn. Vậy là cái chỗ kia nó sẽ mở ra để mình lấy hàng. Đó, chỉ đơn giản như vậy thôi. Vẫn chưa đúng mọi người ơi. Không rõ là của ai nữa. Ok. Đúng rồi. Đấy. Vừa tinh tủng. Đó, sau khi mà hàng hóa về thì sẽ có người gọi điện cho chúng ta. Đó, trong lúc mình đang nói chuyện như vậy thì có một chiếc trực thăng đang bay ở trên đầu. Vậy nên là nó gây ra cái tiếng ồn. Và đây là cái món quà của mình đây. Món hàng của mình đây. Đó. Xin nị. Ok. Đó, đây là món hàng của Linh. Chúng ta sẽ mở theo cái hướng dẫn ở trên này. Đó. Ok, xin nị. Đây là hướng dẫn để chúng ta mở hộp hàng này. Đấy, chúng ta sẽ phải mở theo cái hướng dẫn như vậy để mà giữ được cái hộp hàng nó một cách trọn vẹn nhất. Sau đó thì chúng ta sau khi ăn xong chẳng hạn, thì chúng ta lại đưa vào cái thùng bên này. Đấy, để người nhân viên của cái này người ta đến lấy lại và sau đó thì họ còn gọi là sử dụng cho những lần sau. Đó, bạn này hỗ trợ Linh mở luôn cả cái này luôn này. Đó, tại vì mình sợ là mình sẽ mở sai cách ấy. Đó, chúng ta sẽ mở. Ok, wow. Đây chính là cái món đồ của mình đây. Đó. Sau đó thì chúng ta sẽ cất này đi thôi. Sugar. Đây. Sau đó là cất vào đây. Đó. Đó, họ nhiệt tình đến như thế luôn mọi người ạ. Càn xe này. Ok. Đây, còn đây là món hàng của Linh đây mọi người ơi. Đó, chúng ta đã đặt món hàng này của KFC mọi người nhá. Với tổng số tiền là 42,7 tệ. Đó, sau khi mà đã được giảm giá từ 48,7 tệ. Thì hàng hóa thì nó vẫn giữ nguyên giá như là ở cửa hàng thôi, không phải là đắt hơn gì đâu. Và Linh cũng không rõ là đây là đã tính tiền gọi là giao hàng chưa nữa. Hoặc là có thể tính rồi nhưng mà mình được khuyến mại cho nên là mới có cái giá như vậy. Đó, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi thưởng thức cái món ăn này mọi người nhé. Không biết là nó còn nóng không. Vẫn nóng đấy, vẫn nóng, vẫn ấm mọi người ạ. Đó, không chỉ là mình tò mò đâu mà đây, hai người bạn ngoại quốc này thì cũng như vậy luôn. Họ cũng đang đặt hàng và làm theo hướng dẫn ở trên đó để mà có thể là đưa được cái món hàng về đây. Trong lúc ngồi đây ăn thì Linh cũng muốn kể một câu chuyện liên quan đến cái người bạn lúc nãy đã giúp đỡ Linh mua hàng bằng máy bay không người lái. Thì như quý vị khán giả cũng có thể thấy là lúc đó thì Linh không thể tự thanh toán được. Vậy nên là Linh đã phải nhờ đến một người qua đường, chính là anh bạn này. Và anh này thì anh đã phải dùng đến phần mềm của anh ấy ở trên điện thoại của anh ấy mới đặt được và thanh toán được.
Đó, sau đó thì là hàng hóa về đây. Thì cái món hàng này có giá trị là 42,7 tệ. Tuy nhiên là anh này anh chỉ báo với Linh là 40 tệ thôi, cho nên là mình cũng nghĩ rằng là cái đơn hàng này 40 tệ. Tuy nhiên là trong đầu mình thì mình đinh là mình phải trả cho người ta hơn một chút đấy, để gọi là tỏ cái sự cảm ơn, tỏ cái lòng cảm ơn. Vậy nên Linh đã chuyển là 50 tệ bằng một cách rất là nhanh tay luôn. Còn anh này thì anh ấy cứ từ chối thôi, anh ấy bảo là chỉ 40 tệ thôi, chỉ 40 tệ thôi. Nhưng mà mình thì nhanh tay hơn, cho nên là mình đã ấn thành công chuyển khoản 50 tệ. Và anh này anh ấy sau khi mà nhận 50 tệ thì đương nhiên là anh ấy lại bắt đầu muốn Linh là phải gửi cái WeChat của Linh cho anh ấy, để anh ấy có thể chuyển lại cái khoản thừa mà Linh đã chuyển thừa cho anh ấy. Đó, mà đương nhiên là Linh lại gọi là không gửi rồi, bởi vì là mình rất là muốn cảm ơn họ mà. Và cũng chỉ có cái cách này thôi, có nghĩa là gửi thêm cho họ một ít tiền thôi. Đó, cho cái công sức của họ đã giúp đỡ mình cũng mất khá là nhiều thời gian. Đó, xong rồi thì người ta cũng rất là nhiệt tình, tỉ mỉ từng tí một. Đó, tuy nhiên là anh ấy nhất quyết là không nhận cái số tiền thừa đó, và anh ấy gọi lên trung tâm chăm sóc khách hàng của cái ứng dụng WeChat này để là yêu cầu họ phải hoàn trả tiền cho mình. Đó, họ phải hoàn trả tiền cho Linh ấy. Đấy. Tuy nhiên là sau một khoảng thời gian khoảng 20-30 phút thì cái trung tâm dịch vụ đó báo lại rằng là họ không chấp nhận cái yêu cầu này. Đó, không chấp nhận yêu cầu này. Đó. Và sau đó thì đương nhiên là không chấp nhận thì cũng phải chịu thôi. Đó, thì là hai người, anh này anh lại về nói chuyện với Linh. Đấy, cùng đứng ở một cái sân thôi, nhưng mà mỗi người đứng một góc. Thế anh này lại tiến về nói chuyện với Linh và nói rằng là muốn WeChat, muốn xin WeChat của Linh để kết bạn. Tóm lại là khi mà Linh ở Thâm Quyến có vấn đề gì thì có thể là nhắn tin cho bạn ấy các thứ để hỗ trợ này kia. Đấy, và nói rất là chân thành trung thực rằng là Trung Quốc thì rất là chào đón mọi người, vậy nên là cũng không nhất thiết phải là làm như thế. Đấy, kiểu thế. Thì Linh cũng cho WeChat. Thì sau đó thì anh này lại dùng cái WeChat của Linh để chuyển khoản cho Linh. Nhưng mà đặc biệt là anh này lại chuyển khoản tới tận 50 tệ. Có nghĩa là anh ấy vừa mất thời gian giúp đỡ mình này, vừa không lấy tiền về cái món hàng đặt hộ mình này. Và sau khi chuyển khoản 50 tệ là đương nhiên là Linh cũng sẽ thấy áy náy rồi, cho nên là mình phải trả lại chứ. Nhưng mà vấn đề là anh này chạy rất nhanh và chạy đi luôn, không thể đuổi được luôn. Và bây giờ thì Linh đang ngồi đây và mình còn đang kiểu rất là bất ngờ ấy, bởi vì là đây chỉ là một người đi qua đường thôi, và mình gọi vào để giúp mình gọi là hỗ trợ thanh toán ở trên cái phần mềm của mình. Đó, một người đi qua đường mình gọi vào thôi. Nhưng mà bây giờ không đuổi được người ta. Và bây giờ thì tự dưng là vừa được trải nghiệm mua hàng mà lại vừa được mời một cái món gọi là một cái món hàng là có giá tận 43 tệ, thì nhân lên thì chắc là cũng khoảng tầm 150 mọi người ạ, tầm 150. Nhưng mà vấn đề là mình đương nhiên là mình không muốn nhận cái kiểu này đâu, nhưng mà bây giờ là mình không thể nào mà đuổi được cái bạn ấy sau khi chuyển khoản cho mình cái là bạn ấy chạy luôn. Thế cơ. Quá là thân thiện luôn ấy. Thì thực tế là mình đã gặp rất là nhiều những cái bạn trẻ ở Trung Quốc, họ cực kỳ thân thiện với mình rồi. Đây không phải là người đầu tiên. Tuy nhiên là thân thiện đến cái cỡ này thì là đây là người đầu tiên mà Linh gặp. Và Linh đôi khi nói thật là Linh còn chưa hiểu là tại sao họ có thể là tốt bụng và thân thiện đến như vậy luôn. Hay là có một vấn đề gì khác không mà nhất định là họ phải làm như thế. Trời ơi, thật sự là quá là tốt bụng luôn. Và đây là một cái đoạn tin nhắn, không phải tin nhắn mà lúc nãy khi mà nói chuyện ấy thì là phải dùng phiên dịch mà. Cho nên là đây có một đoạn hội thoại là như thế này. Thì sau khi mà Linh muốn chuyển tiền cho anh ấy thì anh nói rằng là không sao đâu này, tôi sẽ chuyển tiền cho anh. Lần sau anh về Việt Nam anh có thể đãi tôi và chúng ta vẫn là bạn. Nếu anh có nhiều tiền hơn ở Trung Quốc, anh có thể thêm tiền để đi du lịch, cảm ơn anh. Đó, sau đó thì đây là anh ấy chuyển cho Linh 50 tệ. Sau cái tin nhắn này thì nhất định là phải chuyển cho Linh 50 tệ bằng được. Còn một đoạn đây nữa cơ. Không, vì tôi thấy bạn đang làm tốt nên tôi hy vọng có thể hỏi thêm. Tôi đang yêu cầu hoàn tiền nhưng có thể cần bộ phận chăm sóc khách hàng xử lý nên sẽ mất một chút thời gian. Trung Quốc luôn chào đón những người bạn tốt, cảm ơn bạn. Đó, đây là cái phần gọi là dịch. Khi mà anh ấy nói ra ấy, thì nó dịch ra như thế này. Đại loại là khi mà Linh đưa tiền cho anh ấy thì anh ấy không muốn nhận và anh ấy nói rằng như thế này. Đó là Trung Quốc luôn chào đón những người bạn tốt, cảm ơn bạn. Và ý là Linh không cần thiết phải gửi cái quá số tiền như vậy. Đó. Nhưng mà vấn đề là câu chuyện kết thúc cuối cùng ấy là Linh không đuổi được anh bạn này. Và Linh đã được mời cái món ăn này
Linh đã được mời cái món ăn này với giá 43 tệ. Và bây giờ thì không biết là đến bao giờ mới có thể gặp lại bạn này một lần nữa. Trời ơi. Một câu chuyện kiểu cũng thực sự là rất là bất ngờ, rất là thú vị đây. Một câu chuyện rất là bất ngờ với mình. Vậy nên là khi mà đi du lịch ở Trung Quốc ấy, thì phải nói thật là rất an toàn mọi người nhé. An toàn từ an ninh cho đến là sự thân thiện của người dân. Đây là cái điều từ trải nghiệm cá nhân của Linh sau khi đi khá là nhiều nơi tại Trung Quốc mà Linh nhận thấy. Đó, với người nước ngoài họ quá là thân thiện luôn.